Dường như tập 79 phần 2 đã sắp được hoàn thành và sớm được đăng tải, bởi vì có một tin vui dành cho những người đang ngóng đợi tập phim này. Cùng một lúc đa phúc bom tung ra tận 7 ảnh lead, số lượng ảnh cực kỳ nhiều, và nếu xem hết những bức ảnh này, chúng ta gần như thấy được đầy đủ diễn biến ở tất cả các khía cạnh của cuộc chiến, hình dung được kết quả diễn ra tại căn cứ tộc Cameraman. Một thông điệp ẩn ý được tiết lộ không rõ ràng, một nhân vật gặp nguy hiểm có thể phải hy sinh. Chưa bao giờ tôi phân tích xong các ảnh lead mà lại thấy được những thứ cực kỳ điên rồ sắp xảy ra. Vậy nếu anh em muốn hiểu rõ từng chi tiết trong những ảnh lead này, đừng quên xem đến hết video để không bỏ lỡ bất kỳ một chi tiết nào nhé. Vẫn một câu nói cũ, mong các bạn kiểm tra xem đã ấn nút đăng ký kênh hay chưa. Nếu chưa thì hãy bấm nó để giúp tôi đạt 100k sub nhé. Bởi vì tôi thực sự không muốn phải dừng việc phân tích series Skibidi Toilet này một chút nào cả. Còn bây giờ chúng ta cùng bắt đầu vào video thôi. Let's go! Như đã từng tiết lộ trước đây, tập 79 phần 2 sẽ được đăng tải dự kiến vào khoảng giữa tháng 8. Bức ảnh lead đầu tiên trong ngày hôm nay, Balloon the Woman đang quỳ gối xuống đất. Mọi thứ xung quanh cô nàng đều bị lửa bao vây, nhìn qua sẽ không có gì để nói, nhưng hãy quan sát thật kỹ. Tôi có hai nhận định trong tình huống này. Thứ nhất, với việc Balloon the Woman đang quỳ, hai tay buông lỏng. Nhìn kỹ thì hai đầu súng sau lưng có vẻ đang hướng vào đầu của chính nhân vật này. Giả thuyết này cho rằng Balloon the Woman đã và đang bị ánh sáng đỏ của Watchman Abdom khống chế để tự sát, dùng chính vũ khí của mình giết chết chính mình. Tôi sẽ không nói đến việc cô ấy có chết hay không, mà cho các bạn dự đoán. Nhưng tôi muốn nói đến khả năng thứ hai có thể xảy ra ở khung hình này. Hành động quỳ gối này, đưa súng lên đầu này vẫn là để tự sát, nhưng đây không phải là để tự sát do bị Watchman Abdom điều khiển, mà là một lý do khác. Đó chính là quyết định tự sát của chính nhân vật này các bạn ạ. Các bạn không nghe nhầm đâu. Cuối tập 79 phần 1, nhân vật này tiến đến Watchman Abdom, màn hình thôi miên thì cũng đã được bật. Mọi thứ phía sau lưng của cô nàng đều nguyên vẹn và chưa bị tấn công. Nếu là thôi miên ngay lúc đó, thì phía sau lưng của cô ấy không thể có lửa cháy như trong ảnh lead được. Bởi vậy tôi đang thiên về một khả năng khác. Khung cảnh này là khi cuộc chiến đã xảy ra. Bằng cách nào đó Balloon the Woman thoát được khỏi thôi miên, nhưng đồng đội bị chết và căn cứ của cô ấy cũng đã bị phá hủy. Mọi thứ thì đã bị thiêu rụi. Balloon the Woman giờ đây đau đớn, quỳ xuống, tự trách bản thân đã không thể bảo vệ căn cứ được. Cô ấy bắt đầu hướng súng lên, quyết định tự sát một cách tuyệt vọng. Đây mới là điều tôi nghĩ đến. Vậy thì giờ mới nhắc đến câu hỏi, nếu tự sát, cô ấy sẽ chết hay sao? Trước khi trả lời câu hỏi này, trong bức ảnh lead có một từ được Đa Phúc Bom đặt ở góc ảnh, và trong các ảnh sau cũng có. Chúng ta sẽ ghép nó lại để có một tiết lộ cực kỳ quan trọng. Quay trở lại vấn đề Balloon the Woman có chết hay không? Tôi dự đoán là không. Bởi vì anh em hãy nhìn ảnh lead này đi. Tôi nghĩ đây chính là TV Man. Nếu anh ấy đã có mặt bên ngoài căn cứ, tôi nghĩ anh ta đủ nhanh để tiến đến ngăn cản hành động dại dột này, sẽ cứu được Balloon the Woman kịp thời thôi. Hoặc khả năng sự xuất hiện này của TV Man là để phá hủy 4 màn hình thôi miên của Watchman Abdom. Ngoài ra trong ảnh lead này có thêm một chữ cho chúng ta biết nữa. Giờ đây tăng dần độ thú vị. Bức ảnh nữ công tước đang xuất hiện trên màn hình của anh em. Có khá nhiều thông tin trong bức ảnh này. Thứ nhất, khuôn mặt của cô ta dường như đang bị thương và đang chảy máu. Điều này khác xa so với những gì chúng ta đã thấy trong phần 1. Không thể đụng chạm tới vụ này bởi vì vụ ta có khiên bảo vệ. Giờ thì sau lưng đã bị cháy. Dường như đã có nhân vật tấn công từ phía sau vụ ta. Như ảnh lead lần trước thì đó có thể là Strider Camera. Nhưng bạn có thấy lạ hay không? Trước đây khi nữ công tước bị đánh từ phía sau, không cần nhìn mà vẫn bật khiên lên chống trả. Vậy mọi người có nghĩ lần này tấm khiên ở đâu mà lại để mặt bị thương như vậy? Để giải thích cho điều này, tôi cho rằng lõi năng lượng của mụ công tước đã bị tấn công bằng súng điện trường và nó đã bị tê liệt, không thể bật được khiên nữa. Nhưng vô lý, đạn chưa tới người, mụ ta bật khiên rồi thì làm sao mà bắn được vào lõi đây? Đó mới là điều chúng ta quan tâm. Vậy thì anh em hãy nhìn xem trong ảnh lead này còn gì bất thường. Đây chính là thứ mà tôi để ý nhất. Nếu như không nhầm, những cô tưởng chừng như vô hại mà chúng ta đã từng thấy tộc Cameraman họ trang bị xung quanh căn cứ này, thực chất đây chính là vũ khí bí mật của họ. Họ đã cố tình lắp dựng nhiều cột như vậy. Những thứ này có thể truyền dẫn điện trường, mục đích để tạo ra một mạng lưới điện trường khổng lồ nếu bật lên khi sử dụng. Và khi giờ đây nữ công tước đã vô tình lọt vào mạng lưới này, điện trường đã được kích hoạt. Nó sẽ làm tê liệt nữ công tước trong thời gian ngắn, làm cho tấm khiên không bật được. Và tôi nghĩ từng đó là đủ để súng điện trường bắn thẳng vào lõi và khống chế tạm thời mụ ta. Nhưng tất nhiên, với một nhân vật to lớn như vậy, năng lượng cực nhiều thì điều đó không cản trở được nữ công tước. Mụ này đã bắt đầu nóng mắt thì tắt nụ cười.
mắt đã chuyển qua màu đỏ chuẩn bị kích hoạt tia laser. Và không cần phải nói thêm về mức độ hủy diệt của thứ này nữa, chúng ta sẽ sớm thấy nó trong video phần 2 thôi. À quên, có phải bức ảnh này lại có thêm một chữ nữa. Giờ tôi sẽ bắt đầu cung cấp cho các bạn những ảnh clip tiếp theo. Những điều sắp tới mới là điều thú vị mọi người ạ. Chúng ta được thấy một cameraman đang đứng trước lối vào hoặc là lối ra của một vị trí nào đó tại căn cứ tộc cameraman. Nhân vật lát cameraman này có thể chính là người cầm khẩu súng shotgun 2 lòng đang tiến ra chuẩn bị chiến đấu ở cuối tập 79 phần 1. Nhưng tôi thiên về một suy nghĩ khác, đây là một lát TV man khác anh em ạ. Với việc anh ta đang đứng ở phía ngoài cửa, hướng mặt vào bên trong, tôi nghĩ nhân vật này đang canh giữ lối ra, yểm trợ để cho những người bên trong căn cứ cameraman còn lại rời đi. Nhưng nếu nói như vậy, anh em sẽ ngay lập tức phản đối rằng những người bên trong căn cứ kèm theo cả đồ đạc và thiết bị quan trọng, họ đang được lát TV man dịch chuyển rời đi cơ mà. Tại sao phải đi bằng lối đi khác làm gì? Đúng là bên trong căn cứ đang diễn ra hành động tháo chạy và rút lui này. Còn bên ngoài căn cứ thì đang cố gắng giữ chân bọn Astro để các TV man dịch chuyển đi. Nhưng đó chỉ là kế hoạch. Nó sẽ thuận lợi diễn ra nếu không gặp bất kỳ rắc rối nào khác. Tôi sẽ bật mí cho mọi người biết rằng có lẽ chuyến đi này không dễ dàng như chúng ta nghĩ đâu. Còn tại sao? Tôi sẽ nói ngay sau đây, khi đề cập nốt những thứ quan trọng xuất hiện trong ảnh clip này nhé. Thực sự luật ảnh clip mà Đa Phúc Bom đã đưa cho chúng ta này có độ phân giải và chất lượng khá kém, không sắc nét để có thể quan sát mọi thứ một cách dễ dàng. Nhưng hãy nhìn đi, phía sau lưng lát cameraman, mọi người nhìn rõ chứ? Đây là Hunter Astro đúng không? Khoan, chẳng phải anh ta đang ở tận Đông Âu mà cũng đã đến kịp thời rồi hay sao? Nghe qua thì có vẻ như điều này hoàn toàn có thể xảy ra bởi vì hắn ta di chuyển khá là nhanh. Nhưng nhớ lại một chút, trong tập 78, tên sát thủ này đã bị nhân vật Executorman đánh bại, đã bị mất một cánh tay rồi. Còn nhân vật trong ảnh clip vẫn có đầy đủ 2 cánh tay, nếu tôi không nhầm là như vậy. Và nếu vậy thì Hunter Astro có lẽ không chỉ là tên của một người, một Astro, một cá thể riêng biệt nào cả, mà nó là một đội quân được sinh ra với vai trò là sát thủ, có sức tấn công và sức mạnh khá lớn, có nhiệm vụ là đột kích và tiêu diệt những mối nguy hiểm nhỏ xung quanh chiến trường. Đây thực sự là một mối lo ngại lớn đối với phe liên minh của chúng ta, bởi vì anh em còn nhớ sức mạnh của hắn đúng không? Ngay cả một người như Kirby Mutant cũng không phải là đối thủ của hắn. Vậy thì với những cameraman thông thường và ngay cả lát cameraman này, tôi nghĩ chưa chắc là đối thủ của hắn ta đâu. Chúng ta nên bắt đầu cầu nguyện cho lát cameraman này đi là vừa anh em ạ. Giờ tôi sẽ quay trở lại vấn đề tôi đã nói ban nãy. Tại sao những con người trong căn cứ đang rời khỏi đây bằng con đường dịch chuyển mà họ lại phải ra đi bằng cửa sau này? Vậy thì hãy đến với bức ảnh tiếp theo nhé. Tôi sẽ phân tích và đưa ra quan điểm lập luận cá nhân của tôi nhá. Không khó để nhận ra đây chính là lát TV man. Phía sau anh ta là 2 cameraman khác. Thoạt nhìn ban đầu tôi còn tưởng bóng dáng của Titan cameraman cơ. Nhưng Titan cameraman thì làm sao mà lại nhỏ như vậy được. Thế nên tôi dẹp bỏ ngay suy nghĩ đó. Vậy điều đầu tiên anh em thắc mắc, bức ảnh tối om xung quanh như thế này, không nhìn thấy gì thì làm gì có gì để phân tích. Đúng là xung quanh nó tối thật đấy. Nhưng anh em có nhớ không, khung cảnh nào mà có sự góp mặt của lát TV man, mọi thứ cũng trở nên tối như vậy. Không sai, đó là thời điểm anh ấy dịch chuyển mang theo đồng đội mà chúng ta đã từng thấy ở trong tập 78. Nói một cách dễ hiểu nhất, đây là một thời điểm mà lát TV man, anh ấy đang đưa mọi người ở căn cứ cameraman tháo chạy. Và lúc này chính là lúc mọi thứ đang diễn ra giống ở tập 78. Tất cả đang đi qua một chiều không gian khác. Thời điểm khi xem tập 79 phần 1, thấy kế hoạch rời đi thông qua dịch chuyển như vậy, tôi đã thầm nghĩ rằng đúng là một kế hoạch hay. Và nếu làm như vậy chẳng phải tộc cameraman có thể an toàn và bảo toàn được nhân lực, tránh được tổn thất hay sao? Nhưng giờ tôi mới thấm câu nói của lát TV man rằng anh ấy đã nói, tôi đang tự hỏi tại sao tôi đã dịch chuyển như vậy trong nhiều giờ mà đến giờ vẫn chưa bị phát hiện. Và cuối cùng thì điều anh ta thắc mắc cũng đã thành hiện thực. Đó chính là khung cảnh trong ảnh clip này. Họ đã bị phát hiện rồi. Mọi người biết tại sao tôi biết điều đó hay không? Chẳng lẽ là đoán mò hay sao? Không, một dòng chữ in mờ ở phía dưới bức ảnh với nội dung rằng không có gì diễn ra theo đúng kế hoạch cả. Vậy là đủ hiểu rồi chứ. Kế hoạch đưa người rời đi trong âm thầm để các thành viên bên ngoài câu giờ đã thất bại. Họ đã bị phát hiện và không thể thực hiện di chuyển được nữa. Chính vì vậy, tôi dự đoán đây chính là nguyên nhân dẫn đến hình ảnh trong bức ảnh clip trước. Một số người phải ra đi bằng lối thoát cửa sau. Vậy một câu hỏi được đặt ra tiếp. Ai là người đã phát hiện ra điều này? Vâng, người mà tôi muốn nói ở đây không ai khác, đó chính là Watchman Abdom. Bức ảnh clip cuối cùng này đây. Nếu như lát TV man từng nói,
Tôi bất ngờ vì chúng ta không bị phát hiện cho tới hiện tại. Nhưng giờ thì khác rồi. Watchman of Dawn xuất hiện, đã có mặt tại nơi này. Vậy thì những hành động dịch chuyển của các TV Men làm sao qua mắt được anh ta? Và giờ cũng đã đến lúc kết nối ghép lại các từ ngữ trong bức ảnh rồi. Đầy đủ dòng chữ lại mang ý nghĩa rằng bạn không thể thoát khỏi sự diệt vong. Nó ám chỉ rằng tất cả mọi thứ có lẽ sẽ không qua mắt, cũng không thể thoát được khỏi Watchman of Dawn. Và có lẽ rằng ở bức ảnh này, lẽ ra Watchman of Dawn phải đứng đây cùng Nacho, nhưng anh ta không còn ở đó nữa. Tôi cho rằng anh ấy đã tiến hành dịch chuyển để vào chiều không gian này, phá hủy và tiêu diệt lát TV Men cùng mọi người đang rời đi qua đó. Tôi thực sự cảm thấy lo cho số phận của lát TV Men trong tập sắp tới, phải đối đầu với thủ lĩnh trong quá khứ. Cơ hội sống sót nào cho anh ấy đây? Chắc có lẽ tập 79 phần 2 sắp tới sẽ có nhiều cảnh quay bất ngờ và hấp dẫn, nhưng cũng không thể tránh được sự mất mát và hy sinh. Anh em có mong đợi nó sớm ra mắt hay không? Nếu có, hãy bấm ngay nút đăng ký kênh của tôi để có thể đón xem phân tích chi tiết nhất khi tập mới được đăng tải nhá. Còn bây giờ, xin chào và hẹn gặp lại.